mừng các bạn quay trở lại kênh Dứa TV. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau khám phá thế giới màu sắc đầy kỳ diệu qua các con vật đáng yêu nhé. Các bạn đã sẵn sàng chưa? Chúng ta cùng bắt đầu nào. Màu gì đây? Màu đỏ. Màu đỏ. Đố bạn biết trong hình con vật nào có màu đỏ? Con cua màu đỏ. Đố bạn biết trong hình con vật nào có màu đỏ? Còn bọ rùa màu đỏ. Đố bạn biết trong hình con vật nào có màu đỏ? Con vẹt màu đỏ. Màu gì đây? Màu xanh lá cây. Màu xanh lá cây. Đố bạn biết trong hình con vật nào có màu xanh lá cây? Con ếch màu xanh lá cây. Đố bạn biết trong hình con vật nào có màu xanh lá cây? Con sâu màu xanh lá cây. Đố bạn biết trong hình con vật nào có màu xanh lá cây? Con rắn màu xanh lá cây. Màu gì đây? Màu xanh dương. Màu xanh dương. Đố bạn biết trong hình con vật nào có màu xanh dương? Con chuồn chuồn màu xanh dương. Đố bạn biết trong hình con vật nào có màu xanh dương? Con chim màu xanh dương. Đố bạn biết trong hình con vật nào có màu xanh dương? Con cá mập màu xanh dương. Màu gì đây? Màu vàng. Màu vàng. Đố bạn biết trong hình con vật nào có màu vàng?
con gà màu vàng. Đố bạn biết trong hình con vật nào có màu vàng? Con ong màu vàng. Đố bạn biết trong hình con vật nào có màu vàng? Con cá màu vàng. Màu gì đây? Màu nâu. Màu nâu. Đố bạn biết trong hình con vật nào có màu nâu? Con bò màu nâu. Đố bạn biết trong hình con vật nào có màu nâu? Con chó màu nâu. Đố bạn biết trong hình con vật nào có màu nâu? Con gấu màu nâu. Màu cam. Màu cam. Đố bạn biết trong hình con vật nào có màu cam? Con cá màu cam. Đố bạn biết trong hình con vật nào có màu cam? Con bướm màu cam. Đố bạn biết trong hình con vật nào có màu cam? Con mèo màu cam. Màu gì đây? Màu hồng. Màu hồng. Đố bạn biết trong hình con vật nào có màu hồng? Sao biển màu hồng. Đố bạn biết trong hình con vật nào có màu hồng? Hồng hạc màu hồng. Đố bạn biết trong hình con vật nào có màu hồng?
con bạch tuộc màu hồng. Màu gì đây? Màu tím. Màu tím. Đố bạn biết trong hình con vật nào có màu tím? Con bướm màu tím. Đố bạn biết trong hình con vật nào có màu tím? Con cú mèo màu tím. Đố bạn biết trong hình con vật nào có màu tím? Con hà mã màu tím. Màu gì đây? Màu xám. Màu xám. Đố bạn biết trong hình con vật nào có màu xám? Con voi màu xám. Đố bạn biết trong hình con vật nào có màu xám? Con chuột màu xám. Đố bạn biết trong hình con vật nào có màu xám? Con thỏ màu xám. Màu trắng. Màu trắng. Đố bạn biết trong hình con vật nào có màu trắng? Con cừu màu trắng. Đố bạn biết trong hình con vật nào có màu trắng? Con cò màu trắng. Đố bạn biết trong hình con vật nào có màu trắng? Con vịt màu trắng. Màu gì đây? Màu đen. Màu đen. Đố bạn biết trong hình con vật nào có màu đen? Con muỗi màu đen.
bạn biết trong hình con vật nào có màu đen? Con mèo màu đen. Đố bạn biết trong hình con vật nào có màu đen? Con chó màu đen. Bài học đến đây là kết thúc rồi. Hẹn gặp lại các bạn ở video sau. Các bạn hãy like, subscribe để ủng hộ Sứ TV nhé.